Sâu thẳm trong những cánh rừng mù sương rậm rạp của lục địa châu Phi, tồn tại một gã khổng lồ mang sức mạnh kinh hoàng có thể dễ dàng nghiền nát xương cốt của bất kỳ sinh vật nào. Với vóc dáng đồ sộ vạm vỡ và bắp tay to bằng vòng eo của một người trưởng thành, khỉ đột luôn bị khắc họa như những con quái vật khát máu đầy phẫn nộ trong văn hóa đại chúng. Nhưng sự thật tiến hóa lại ẩn chứa một nghịch lý chấn động. Tại sao sinh vật sở hữu sức mạnh cơ bắp bậc nhất chốn rừng xanh này lại chưa từng đi săn và giết bất kỳ một con mồi nào? Điều gì đã buộc một cỗ máy sinh học nặng hơn 200 kg, trang bị những chiếc nanh nhọn hoắt lại tiến hóa thành những nhà sư ăn chay hiền hòa và mong manh nhất của thế giới tự nhiên? Bí mật sẽ được hé lộ ở cuối video. Chào mừng bạn đến với thế giới của khỉ đột, hay còn gọi là gorilla, loài linh trưởng vĩ đại và lớn nhất còn tồn tại trên trái đất ngày nay. Trước khi đi sâu vào vương quốc này, hãy dành một giây nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những thước phim giải mã tự nhiên kỳ thú. Dòng dõi của nhân loại và khỉ đột đã tách ra từ một tổ tiên chung trong quá khứ, cách đây khoảng 8 đến 9 triệu năm trước. Chúng ta chia sẻ với giống loài này khoảng 98,3% mã di truyền, biến khỉ đột thành người họ hàng gần thứ hai của con người, chỉ đứng sau sự tương đồng của tinh tinh và bonobo. Dù không phải là tổ tiên trực tiếp của con người hiện đại, khỉ đột là một nhánh tiến hóa vô cùng quan trọng để chúng ta thấu hiểu về lịch sử hình thành của bộ linh trưởng. Hiện tại, vương quốc của loài vật này bị chia cắt thành hai lãnh địa chính nằm ở khu vực xích đạo của vùng cận Sahara, châu Phi. Lãnh địa phía Tây là nhà của loài khỉ đột vùng đất thấp phương Tây và loài khỉ đột Cross River cực kỳ hiếm gặp. Trong khi đó, lãnh địa phía Đông là nơi sinh sống của khỉ đột vùng đất thấp phương Đông và những bóng ma kiêu hãnh của dãy núi lửa Virunga mang tên khỉ đột núi. Bất chấp thân hình vĩ đại và quyền uy trốn rừng thẳm, cả 4 phân loài khỉ đột hiện nay đều đang nằm trong danh sách cực kỳ nguy cấp và đối diện trực tiếp với bóng đen tuyệt chủng. Số lượng khỉ đột phương Tây còn lại khoảng 300.000 cá thể, nhưng đang suy giảm nghiêm trọng do sự thu hẹp sinh cảnh, nạn săn trộm và sự tàn phá của virus Ebola. Đáng buồn hơn, loài khỉ đột núi lừng danh thế giới hiện chỉ còn vỏn vẹn hơn 1.000 cá thể đang chật vật sinh tồn trong những khu rừng sương mù lạnh lẽo cách ly với thế giới. Khác với sự hỗn loạn của bầy tinh tinh hay sự cô độc tuyệt đối của đười ươi, cấu trúc xã hội của khỉ đột là một gia đình phụ hệ vô cùng gắn kết, ổn định và có tính kỷ luật cao. Trái tim của mỗi gia đình, khỉ đột là một con đực đầu đàn trưởng thành duy nhất, giữ vai trò thống soái và được gọi bằng danh xưng lương bạc hay silverback. Danh xưng lưng bạc bắt nguồn từ mảng lông màu xám bạc tuyệt đẹp đặc trưng xuất hiện trên lưng con đực khi chúng bước vào độ tuổi 12, đánh dấu sự trưởng thành và sức mạnh quyền lực. Lương bạc không chỉ là người cai trị tuyệt đối mà còn là lá chắn sống vững chắc, sẵn sàng hy sinh tính mạng để chiến đấu bảo vệ gia đình khỏi báo hoa mai hay những con đực lang thang khác. Xung quanh vị vua lương bạc là một hậu cung gồm 3 đến 4 con, cái trưởng thành cùng với những đứa con nhỏ của chúng được bao bọc an toàn ở trung tâm bầy. Mối quan hệ hôn nhân của khỉ đột diễn ra theo chế độ đa thê,
nhưng lại mang tính tự nguyện và diễn ra trong bầu không khí hòa bình đến bất ngờ. Những con cái trưởng thành không hề bị ép buộc, chúng hoàn toàn tự do, lựa chọn rời khỏi gia đình gốc của mình để đi theo một lương bạc mà chúng cho là dũng mãnh và mang lại cảm giác an toàn nhất. Cơ chế di cư liên tục này của con cái là một chiến lược tiến hóa tuyệt vời của tự nhiên nhằm ngăn chặn triệt để tình trạng giao phối cận huyết làm suy thoái mã gen. Một khi đã lựa chọn được người bạn đời, lương bạc ưng ý, khỉ đột cái sẽ xây dựng sự gắn kết, lòng trung thành với gia đình đó trong suốt phần đời còn lại của mình. Tình cảm gia đình của khỉ đột vô cùng sâu sắc, chúng thường xuyên dành hàng giờ đồng hồ mỗi ngày để âu yếm, trải lông cho nhau và chăm sóc những cá thể đang bị thương. Những con lương bạc khổng lồ vô cùng tàn nhẫn với kẻ thù nhưng lại vô cùng dịu dàng với gia đình, sẵn sàng nằm im để những con khỉ đột non trèo lên lưng đùa giỡn. Thời gian mang thai của khỉ đột cái kéo dài 8 tháng rưỡi, một mốc thời gian sinh học gần như tương đương hoàn toàn với phụ nữ loài người chúng ta. Khỉ đột con khi mới sinh ra vô cùng yếu ớt, không có khả năng tự vệ và phải phụ thuộc tuyệt đối vào nguồn sữa, cũng như sự bảo bọc cõng trên lưng của mẹ trong suốt 3 đến 4 năm đầu đời. Đây là khoảng thời gian vàng để chúng được truyền đạt mọi kỹ năng sinh tồn phức tạp, từ cách nhận biết hàng trăm loại thực vật có thể ăn được đến việc bẻ cành xây dựng các tổ ngủ ấm áp. Giống như con người, khỉ đột có một hệ thống ngôn ngữ giao tiếp rất phong phú với hơn 25 loại âm thanh khác nhau như tiếng cầu nhàu, tiếng gầm gừ hay tiếng cười đùa giòn giã. Một ngày bình thường của gia đình, khỉ đột diễn ra vô cùng chậm rãi, điềm tĩnh và tuân theo một nhịp điệu sinh học hiền hòa hoàn toàn trái ngược với vẻ ngoài dữ tợn của chúng. Chúng thức dậy ngay khi những tia nắng đầu tiên xuyên qua tán rừng sương mù, lập tức rời bỏ tổ ngủ đêm và bắt đầu công việc duy nhất của ngày là tìm kiếm thức ăn. Khỉ đột thực chất là những cỗ máy tiêu thụ thực vật khổng lồ. Một con lương bạc trưởng thành có thể nhồi nhét tới 30 kg lá cây, măng rễ và vỏ cây vào bụng chỉ trong vòng một ngày. Chúng không cần phát minh sử dụng công cụ phức tạp như tinh tinh, vì sức mạnh cơ bắp tuyệt đối cho phép chúng dễ dàng bẻ gãy những thân cây tre cứng nhất bằng đôi tay không. Nguồn nước đối với khỉ đột thường không bao giờ là vấn đề đáng lo ngại, vì chúng hiếm khi phải cúi xuống suối uống nước trực tiếp. Lượng nước dồi dào từ thảm thực vật nhiệt đới đã cung cấp đủ cho cơ thể. Sau buổi sáng ăn uống no nê và liên tục di chuyển, cả gia đình sẽ dành trọn khoảng thời gian dài giữa trưa để nghỉ ngơi tĩnh lặng, ngủ gật và giao lưu tình cảm xã hội. Dù được trang bị ngoại hình khổng lồ đáng sợ, khỉ đột lại là loài sinh vật rất ghét sự rắc rối và luôn chủ động lùi bước để tránh xa các cuộc xung đột không cần thiết trong lãnh thổ. Khi một nhóm khỉ đột khác vô tình xâm phạm ranh giới, mưu sinh, các lương bạc thường chọn cách đe dọa từ xa qua những âm thanh vang vọng thay vì lập tức lao vào một cuộc chém giết đẫm máu. Cú đấm ngược huyền thoại bằng hai tay vang dội cả khu rừng thực chất không phải là lời tuyên chiến khát máu, mà là một thông điệp cảnh báo nhằm phô trương uy quyền tối đa để tránh việc phải thực sự đổ máu.
chỉ khi bị dồn vào bước đường cùng không thể rút lui và tính mạng gia đình bị đe dọa trực tiếp, lương bạc mới phát động những cuộc tấn công kinh hoàng bằng hàm răng sắc nhọn. Nhưng kẻ thù thực sự tàn nhẫn đẩy khỉ đột đến bờ, vực diệt vong vĩnh viễn không phải là những con báo hoa mai rình rập hay các lương bạc đối thủ cạnh tranh. Tiếng cưa máy vang lên chói tai phá vỡ sự tĩnh lặng hàng triệu năm của dãy núi Virunga, báo hiệu sự hiện diện của một thế lực hủy diệt tàn bạo mang tên Homo sapiens. Sự bùng nổ dân số và nhu cầu khai thác mỏ khoáng sản coltan khổng lồ dùng trong điện thoại thông minh đang xé nát từng mảnh môi trường sống của khỉ đột phương Đông. Cùng lúc đó, tại các khu rừng rậm phương Tây, nạn săn trộm lấy thịt rừng và thảm kịch giết mẹ bắt cóc khỉ đột con làm thú cưng chợ đen vẫn đang diễn ra một cách tàn nhẫn. Đặc điểm sinh học sinh sản cực kỳ chậm chạp, chỉ sinh một con sau mỗi 4 năm, khiến quần thể khỉ đột không bao giờ có thể phục hồi kịp trước sự tàn sát tàn khốc của xã hội con người. Tồi tệ hơn, vì có cấu trúc gen quá giống con người hiện đại, sinh vật này vô cùng dễ bị tổn thương trước các mầm bệnh hô hấp lây truyền từ khách du lịch, những nhà nghiên cứu hoặc thợ săn. Một trận dịch bệnh lây nhiễm chéo bùng phát có thể dễ dàng xóa sổ tới 90% dân số khỉ đột trong một khu vực sinh thái hẻo lánh chỉ trong vài tháng ngắn ngủi. Nhìn vào đôi mắt u buồn, sâu thẳm và đầy sự thông thái của một con khỉ đột bị nhốt trong lồng kính, con người hiện đại không khỏi cảm thấy một sự tội lỗi trĩu nặng về quá trình phát triển của nhân loại. Chúng ta đang chứng kiến một tấn bi kịch tiến hóa vĩ đại khi sinh vật sở hữu sức mạnh cơ bắp bậc nhất, rừng xanh, lại hoàn toàn bất lực trước những lưỡi cưa lạnh lẽo của nền văn minh. Và chính bi kịch đau xót về sự hiền hòa dễ bị tổn thương này đã mở ra chiếc chìa khóa duy nhất để giải mã nghịch lý sinh tồn lớn nhất của loài linh trưởng vĩ đại. Trong quy luật tàn khốc của tự nhiên, những sinh vật to lớn với sức mạnh hủy diệt vượt trội thường đứng đầu chuỗi thức ăn với tư cách là những loài động vật ăn thịt bạo chúa. Nhưng tại sao tạo hóa lại lãng phí một khối lượng cơ bắp khổng lồ vô song và lực cắn lên tới 1300 PSI cho một sinh vật chỉ cặm cụi bóc măng và ăn lá cây qua ngày? Sự thật là những chiếc nanh nhọn hoắt của lương bạc trông có vẻ giống vũ khí của dã thú săn mồi, nhưng thực chất chúng hoàn toàn không được cấu tạo để xé xác hay nhai thịt bất kỳ con thú nào. Những chiếc nanh đó là hệ quả của sự chọn lọc giới tính khốc liệt, là công cụ thị uy độc quyền để các con đực đe dọa lẫn nhau nhằm giành lấy quyền bảo vệ hậu cung cái. Để tiêu hóa được một khối lượng khổng lồ thực vật chứa đầy chất xơ, nghèo nàn dinh dưỡng, khỉ đột bắt buộc phải tiến hóa một hệ thống tiêu hóa vô cùng to lớn và phức tạp. Chiếc bụng phệ to tròn, đặc trưng của khỉ đột thực chất là một chiếc thùng lên men sinh học khổng lồ, chứa hàng tỷ vi khuẩn chuyên biệt giúp phân giải cellulo từ lá cây rậm rạp. Quá trình lên men này diễn ra vô cùng chậm chạp, yêu cầu cơ thể khỉ đột phải duy trì trạng thái nghỉ ngơi liên tục trong nhiều giờ đồng hồ để dồn toàn bộ lưu lượng máu cho việc tiêu hóa thức ăn. Nếu khỉ đột có bản tính hiếu chiến, thường xuyên săn mồi và vận động mạnh như tinh tinh, quá trình tiêu hóa sẽ bị gián đoạn, khiến chúng nhanh chóng cạn kiệt năng lượng và chết đói.
Sự to lớn và cơ bắp cuồn cuộn không sinh ra để phục vụ bản năng sát thủ, mà là một bộ khung khổng lồ để chứa đựng cỗ máy tiêu hóa đặc biệt đó, đồng thời dùng sức mạnh thuần túy để đè bẹp những loài thú săn mồi. Đây là một sự đánh đổi tiến hóa tuyệt đẹp và triết học để sinh tồn bằng nguồn thức ăn dư thừa nhất nhưng cũng khó tiêu hóa nhất. Khỉ đột đã phải vĩnh viễn từ bỏ sự bạo lực, tốc độ và tính khát máu. Chúng đã chủ động chọn một con đường tiến hóa hiền hòa nhất trong bộ linh trưởng, hòa quyện tuyệt đối với dòng chảy của thảm thực vật ôn hòa thay vì phải chém giết đồng loại để giành giật sinh tồn. Bây giờ, chúng ta đã có thể giải đáp hoàn toàn bí ẩn lớn nhất về sự sinh tồn của loài linh trưởng vĩ đại này. Tại sao một sinh vật khổng lồ có sức mạnh vô song lại phải tiến hóa thành một kẻ ăn chay hiền hòa và mong manh nhất trong tự nhiên? Bởi vì trong quá khứ xa xôi, tổ tiên của loài khỉ đột đã bị sự biến đổi khí hậu dồn ép vào những hẻm núi và khu rừng sương mù trên cao, nơi nguồn thức ăn trái cây giàu năng lượng vô cùng khan hiếm. Để không phải cạnh tranh khốc liệt và tàn sát lẫn nhau, tranh giành trái cây như các loài linh trưởng khác, khỉ đột đã tự khóa mình vào một ngách sinh thái cực kỳ đặc biệt. Chúng tự nguyện hy sinh sự nhanh nhẹn và hung hăng, biến cơ thể thành một cỗ máy sinh học khổng lồ chỉ để tiêu thụ nguồn lá cây dồi dào, nhằm đổi lấy một cuộc sống hòa bình, tuyệt đối, không có sự cạnh tranh sinh học. Sự thật chấn động là sức mạnh cơ bắp của loài khỉ đột không hề sinh ra từ bản năng tham tàn sát, mà sinh ra từ sự bao dung và khao khát duy trì nền hòa bình vĩnh cửu của vương quốc linh trưởng. Sự hiền lành đến mức thụ động của một gã khổng lồ chính là cơ chế phòng vệ tiến hóa vĩ đại nhất, giúp chúng tồn tại bền vững suốt hàng triệu năm qua mà không bao giờ phá vỡ sự cân bằng của hệ sinh thái. Đáng buồn thay, sự nhẫn nhịn và nhượng bộ tiến hóa đó không thể thiết lập được cơ chế chống lại tốc độ tàn phá quá mức của nền công nghiệp và lòng tham vô đáy của con người. Vận mệnh tương lai của những vị thần bảo hộ rừng sương mù vĩ đại này giờ đây phụ thuộc hoàn toàn vào lương tri, lòng trắc ẩn và ý thức bảo tồn khẩn cấp của chính nhân loại. Hãy để những tiếng gõ ngực hùng tráng của lương bạc tiếp tục vang vọng mãi trong không gian hoang dã như một bản hùng ca bất diệt về một trái tim hiền hòa và vị tha ẩn sau vóc dáng khổng lồ. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Hãy bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh để được đón xem video tiếp theo nhé. Video tiếp theo bạn muốn xem nội dung gì hãy để lại bình luận bên dưới.